Bà chỉ ở quanh đây thôi. Hôm nay chắc là mình sẽ phải đi tìm bà. Ơi, em dậy rồi hả? Em dậy rồi à? Em dậy lâu chưa? Ừ. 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 Em dậy lâu chưa? Ừ. Em dậy lâu chưa? Đi chơi ngoan nè. Ừ. Ngoan nè. Nào. Ừ. Chơi ngoan nè. Ừ. Ừ. Ăn ngoan gì á? Ừ. Ừ. Em... Ừ. Em ăn cái gì thế? Ăn cái gì? Có cái gì ở đây? Hả? Có cái gì? Ừ. Ừ. Ngoan thế này á. Ừ. Ngoan thế. Hôm nay em bé hết sốt đây này, ngoan thế này á. Ừ. Em bé có nhớ bà không? Ừ. Em bé, em có nhớ bà không? Em bé có nhớ bà không? Ừ. Hôm trước bạn bè em đi tiêm, chắc là bà đến nhà mình chăm đàn vật nuôi cho hai bác cháu mình nhé. Ừ. Không biết là bà đi đâu không rồi? Hay là hai bác cháu mình sang nhà bác chồng bà để xem có cái gì của bà không nhỉ? Nếu như có Nhung bà đã trở về đây giúp bọn cháu mình chăm đàn vật nuôi thì khả năng bà lại trở về nhà cũ của bà rồi đấy. Hay là các cháu mình đi sang nhà bà xem bà có về đấy không nhé. Ừ. Nếu mà không ai gặp bà ở nhà thì mình sang nhà bác chồng bà em có tin trước tí không nhỉ? Nhé. Nhé. Để đi với bác nhé. Ừ. Ừ. Nhé. Đi tìm bà nhé. Phải đi tìm bà với bác nhé. Nhé. Nè. Rồi, đi nhá. Đi tìm bà nhé. Ừ. Đi tìm bà nhé. Bà ơi, cũng là bà ấy rồi. Bà, mấy hôm nay bà đi đâu mà cháu tìm bà không thấy hả bà? Vâng, hôm vừa rồi cháu sang nhà tìm bà nhưng cháu không thấy bà đâu. Cháu em bé nhớ bà lắm. Chắc em bé nhớ bà. Chào cho bé xuống. Đây, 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 nhớ bà nhé.
thương thương hả? Thấy thương anh bé quá hả? Em bé em nhớ bà lắm đấy. Ừ. Em có vui không? Có cười không? Nha. Alo. Ui hả? Ui hả? Ừ. Ui. Ui. Ui hả? Ui hả? Ui hả? Biết thương anh bé thôi. Anh bé rất thương bà. Ui hả? Ui. Cu cu mà. Cu cu cu. Bà đúng này, làm sao mà ngủ chặt được. Môi trường sống của bà như thế này sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của bà mất. Chắc là mình phải ra khuyên bà để bà trở về nông trại sống cùng mình. Chứ bà sống ở môi trường này sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe và bố mẹ mất. Bà ơi, bà trở về nông trại sống cùng cháu với bà. Bà cũng về đâu, bà cũng ở đây thôi. Bà ơi, bà sống ở đây với điều kiện môi trường như thế này, có lo sợ bà ốm lại lắm. Bà đi viện, bà đi viện với cháu nhé. Bà cũng ở đây thôi. Bà ơi, bà về nông trại ở với cháu đi. Chứ ở đây với điều kiện môi trường như thế này, cháu sợ bà ốm mất. Ừ. Bà cũng ở đây thôi. Bà về ở với cháu với em bé, rồi lại cháu đi xung quanh nhà bà. Môi trường như thế này không đảm bảo sức khỏe đâu bà. Bà cũng ở đây thôi. Thì quá trình cũng tôi cả em bé cả bà cũng khổ lắm. Bà cũng ở đây thôi. Cháu không vất vả gì đâu bà ạ. Bà cứ về ở với em bé với cháu đủ khả năng để nuôi bà với em bé mà. Bà có đừng suy nghĩ về vấn đề đấy bà nhé. Cái chuyện cũng như cái gì cũng như cả em bé như của bà cũng vậy cháu đó đây thôi. Bà ơi, chính quyền địa phương người ta nói là nếu mà không có tìm được mẹ em bé thì sẽ làm thủ tục cho cháu nhận nuôi em bé bà ạ. Nên bà đừng có suy nghĩ gì bà nhé. Khổ nhau thế này thì bà đi
chạy rồi bà cũng thương em bé lắm, thương cho mẹ bà với cháu mình cũng như em bé thôi. Là những lời đồn thổi không đúng sự thật đâu bà ạ. Mình tên và mình phải tin vào những lời của bác trưởng thôn, tin vào chính quyền bà ạ. Bà hãy về cùng cháu về nông trại bà nhé. Bà cũng đi về không về đâu, bà cũng phải mấy chục năm rồi thì bà ở đây cháu không lo nữa. Nhưng mà ở đây với điều kiện môi trường với lại bà ăn uống như này, cháu sợ không đảm bảo sức khỏe của bà sẽ ốm mất. Bà thì nó chị bà cháu chị cũng coi em bé tốt là được rồi, bà chị ở đây không sao đâu. Bà ơi, cháu coi bà như là bà của mình, em bé cũng vậy, cũng coi bà như là bà của mình vậy. Cháu và em bé rất là cần bà hãy về nông trại sống với bọn cháu. Bà về nông trại cùng bọn cháu thì mình đỡ đần với nhau bà. Cháu cũng thì bà cứ ở đây thôi. Vì cũng cháu cũng khổ vì cả em bé cũng khổ, cả mẹ cũng khổ, cả bà thì cháu cũng khổ lắm. Bà ở đây mới chịu thôi thì bà cũng nhớ em bé, bà cũng chịu thăm em bé. Bà thương cháu với em bé thì bà về nông trại ở cùng bọn cháu bà nhé. Còn về phần chính quyền ấy thì cháu lo được bà ạ, nên là bà không cần phải suy nghĩ đâu. Cũng ở đây thôi. Cháu giờ mới nhận em bé rồi, ở đây cũng được, cháu cũng phải cần đâu ông bà đâu, chỉ có vợ em bé thôi mà, vợ em bé tốt thì bà cũng không nhiều nhiều lắm. Cháu đưa em bé về ạ. Em bé ốm đấy, cháu đưa em bé về ạ. Muộn quá thì giờ em bé ốm đưa em bé về. Đây, đây, bác chị cũng đưa em bé rồi nha. Là nắng quá thì muộn quá thì em bé ôm đấy, bà cũng ở đây nha. Bà ơi, Cháu, bà không về với cháu với em bé thật à? bà cũng ở đây thôi. Cái hôm thì bà cũng nhớ em bé nhớ